Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một món ăn rất là nổi tiếng của người Malaysia, đó chính là món lạc xá. Nếu mà mình thích cà ri thì Diễm nghĩ mình sẽ rất là thích món lạc xá này. Nước lèo của món lạc xá này thì nó có một độ sánh vừa béo vừa thơm. Mình có thể ăn chung với mì nè, với bún nè, với cơm cũng ngon luôn. Cách nấu thì rất là đơn giản. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món lạc xá này với Diễm nha. Để cho nước lèo nó có cái vị ngọt, cái màu đẹp thì Diễm có ở đây là tôm. Nó có nguyên đầu và vỏ như vậy. Cái hiệu này là Diễm dùng nè, một hộp là 750g. Đó thì tôm này bây giờ mình sẽ lựa ra 8 con để khi mà mình ăn mình cho vào trong cái tô bún. Công thức này thì mình nấu được 4 tô, thì mỗi tô mình cho 2 con tôm. Tôm này thì mình cần lấy cái đường chỉ đen ở cái lưng tôm ra, thì Diễm dùng cái cây tăm đó, mình khơi nhẹ ra như vậy, rồi mình kéo cái chỉ đen ra là được. Cái chỉ đen này nó rất là dơ ha. Phần tôm còn lại thì bây giờ Diễm sẽ cắt cái đầu và Diễm lột vỏ ra để mình lấy cái đầu và vỏ tôm này mình nấu cái nước lèo rất là ngon. Phần thịt tôm còn lại thì mình có thể dùng để mình làm hoành thánh nè, hoặc là mình chiên cơm. Những công thức thì Diễm đã có chia sẻ rồi, giờ Diễm cất vào trong tủ lạnh nha. Phần đầu tôm và vỏ tôm này bây giờ mình sẽ mang để mình nấu cái nước lèo. Bắt một cái nồi lên bếp, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 4 cái tép tỏi mình đập ra cho nó dập nha. Rồi mình bật lửa lên, mình phi cho cái tỏi này nó vừa thơm. Đó, khi mà mình thấy dầu sôi và tỏi nó thiệt là thơm, chưa có vàng ha, thì mình lấy cái đầu và cái vỏ tôm đó mình cho liền vào. Mình để cái lửa lớn nha, và mình đảo thiệt là nhanh, cho tới khi mà mình thấy cái vỏ tôm và đầu tôm này nó chuyển sang cái màu cam. Đó, thì mình lấy liền 1 lít nước mình cho vào. Lúc này mình sẽ thấy cái mùi rất là thơm luôn. Cho nước vào thì mình để cái lửa lớn nha, và mình nấu cho cái hỗn hợp nước tôm này nó sôi lên. Nó sẽ có bọt nhưng mà không sao hết, mình không có hớt bọt ha, tại vì cái bọt là cái gạch đó, nó sẽ có cái màu cam vàng rất là đẹp. Khi mà mình thấy cái nước sôi lên như vậy thì mình cho 8 cái con tôm hồi nãy mình lựa ra vào mình luộc. Mình luộc nhanh lắm nha, thời gian chừng khoảng 2 cho tới 3 phút Mình luộc mình thấy cái con tôm nó cong lại, đồng thời nó chuyển sang cái màu cam là tôm chín. Mình đừng có luộc lâu quá thì tôm nó co lại nhiều nó sẽ bị khô, thịt nó không còn ngọt. Mình vớt ra ha, vớt hết 8 con tôm ra. Rồi mình tiếp tục mình nấu cái nồi nước tôm này ở cái lửa nhỏ trong khoảng thời gian là 15 phút, lửa riu riu thôi ha, đừng có nấu sôi sùng sục. Đó, cái này là Diễm nấu được 15 phút rồi nè. Vỏ tôm mình không có nấu lâu nha, nấu lâu sẽ làm cho cái tôm nó có cái mùi tanh, nó không có ngon nữa. Nhắc khỏi bếp thì Diễm sẽ đổ ra cái rây như vậy để mình bỏ cái vỏ tôm và đầu tôm đi, mình chỉ lấy cái phần nước thôi. Mình dắt ha, cái chỗ này thì nó mới ra cái gạch nè và cái nước ngọt. Bây giờ Diễm sẽ đong lại cái nước tôm này xem được bao nhiêu. Thì Diễm đổ ra, Diễm thấy Diễm thu được là 800ml. Bây giờ mình sẽ thêm nước vào làm sao cho nó đủ 1 lít. Nếu mà mình không có cái nước tôm này mình có thể dùng nước hầm xương heo hoặc là hầm xương gà đều được. Để ăn kèm với món lạc xá đó thì mình có ở đây là đậu hũ chiên. Đậu hũ này thì cần chiên phồng lên như vậy ha, khi mà mình cho vào trong cái nước lèo nó mới thấm, nó mới ngon. Và tùy mình thích, mình có thể cho thêm chả cá nè và cá viên, mình có loại nào mình cho cũng được hết. Rau ăn kèm thì thường là sẽ cho giá và rau muống. Và giá rau muống khi ăn thì mình sẽ trụng sơ lên nha, rồi mình mới cho vào trong cái tô lạc xá. Một trong những nguyên liệu giúp cho cái nước lèo lạc xá nó có mùi đặc trưng đó chính là sò huyết. Nhưng mà Diễm đi chợ sò huyết lại không có thì Diễm thay bằng cái con vẹm xanh này. Và Diễm mua cái này là cái loại nó làm sẵn rất là tiện. Còn nếu mà mình dùng vẹm xanh tươi thì mình giống như mình hấp sơ cho nó mở ra, rồi mình lấy cái thịt nó ra ha. Mình cần ở đây là 100g. Còn nếu mà mình có sò huyết thì mình khơi sò huyết ra cũng khoảng 100g, rồi khi mà mình nấu mình sẽ cho vào. Cà ri dùng cho công thức này thì mình cần 30g, và cà ri Diễm dùng hiệu này nha, thì nó sẽ có cái mùi rất là thơm. Còn nếu mà mình không tìm được hiệu này thì mình dùng hiệu khác cũng được.
Và mình còn có thêm ở đây là 20g mắm tôm đặc. Theo đúng công thức á, thì mình sẽ dùng cái mắm tôm khô, mình mang mình hấp cách thủy ra cho cái mắm tôm khô nó mềm rồi mình mới mang mình làm. Diễm không có thì Diễm dùng cái mắm tôm đặc này. Và một trong những nguyên liệu nữa để tạo nên cái mùi thơm đặc trưng cho lạc xá đó chính là tương kim hương. Mình cần 50g. Tương kim hương á, thì công thức Diễm đã có chia sẻ cách làm rồi. Mình cứ làm sẵn, mình bảo quản trong tủ lạnh nha. Khi nào mình làm những cái món ăn thì mình mang ra rất là tiện. Và mình có thêm ở đây là 20 cái lá cà ri. Lá cà ri tươi á, thì sẽ giúp cho cái lạc xá nó có cái mùi thơm hơn là mình dùng lá cà ri khô. Và cuối cùng mình sẽ có 10g tôm khô. Tôm khô này á, bây giờ mình sẽ mang mình giã ra cho nó nhuyễn nha. Còn nếu mà nhà mình có cái máy xay nhỏ đó thì mình cho vào trong cái máy xay mình xay cho nhuyễn là được. Đó, Diễm giã ra cho nó nhuyễn như vậy. Rồi bây giờ mình đi nấu lạc xá nha. Bắt một cái nồi lên bếp nè, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình có 1 muỗng canh hành tím băm, thì nếu mà hành tím củ là 2 cái củ nhỏ nha. Rồi bây giờ mình bật bếp lên, mình để lửa trung bình và mình phi cho cái hành này nó thơm. Hành vừa thơm là được, không có cần vàng ha. Rồi mình mới lấy tôm khô hồi nãy mình đã giã nhuyễn đó, mình cho vào. Mình giữ lửa trung bình và bây giờ mình sẽ xào cho cái tôm khô này nó thơm lên. Nó không còn cái mùi tanh. Nó thơm là khi mình thấy nó nổi những cái bọt trắng nhỏ như vậy nè. Thời gian thì khoảng chừng 2 cho tới 3 phút à. Rồi mình mới cho cái mắm tôm vào. Cho mắm tôm vào thì mình cũng giữ lửa trung bình nha. Và bây giờ mình cũng xào cho cái mắm tôm này nó thơm. Nếu mà mình không xào trước như vậy thì mình cho vào sống nó dễ bị tanh. Đó, khi mình thấy thiệt là thơm rồi thì Diễm mới lấy 30g bột cà ri mình chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào. Mình giữ lửa trung bình nha. Lúc mà mình cho cái bột cà ri này vào thì mình thấy nó hơi khô, nhưng mà mình đảo thiệt là nhanh nha. Mình thấy cái mùi cà ri á, nó tỏa lên là mình sẽ lấy liền cái nước tôm hồi nãy mình chuẩn bị sẵn đó, mình cho vào. Sau khi cho nước luộc tôm vào rồi á, thì mình lấy 20 cái lá cà ri tươi đó, mình cho vào luôn. Nấu trước như vậy để cho cái lá cà ri nó mới có mùi thơm. Mình đảo nhẹ bên dưới nha, tránh nó bị cháy. Rồi mình mở cái lửa lớn lên để cho cái nước này nó sôi. Mình nêm nếm luôn bây giờ. Diễm cho vào 15g đường nè. Tiếp theo là 65g nước mắm. Và 8g bột ngọt hoặc là bột nêm gà. Còn nếu mà mình không ăn thì mình không cho cũng được. Đó, khi mà mình thấy nước bắt đầu sôi lên nhẹ lên như vậy, mình khuấy chút xíu nha, để tránh cho bên dưới nó cháy đó. Thì mình sẽ cho nước cốt dừa vào. Lượng nước cốt dừa mình cần là 400ml. Và Diễm dùng cái loại này là coconut cream á, cho nó béo. Như vậy thì khi mà mình nấu xong á, cái nước lạc xá nó mới sánh, nó ngon. Rồi bây giờ mình đợi cho cái nước lạc xá này nó sôi lên. Lưu ý là mình chỉ để cho nó sôi nhẹ thôi nha. Nước cốt dừa mà mình nấu nó sôi sùng sục thì nó sẽ dễ có cái vị chát thì nó không còn béo nữa. Đó, rồi Diễm mới cho đậu hũ vào nè. Sau khi cho đậu hũ vào á, thì mình cũng lấy vẹm xanh mình cho vào luôn. Nếu mà mình có sò huyết thì sò huyết mình cũng cho vào lúc này. Rồi mình cho chả cá viên nè. Rồi chả cá miếng vào luôn. Và mình nấu ở cái lửa nhỏ này thêm 4 phút nữa. Vậy là mình đã nấu xong cái phần nước lèo của lạc xá rồi. Lạc xá thì nấu rất là nhanh nha. Mình ăn lúc nào mình nấu lúc đó. Tại vì nước cốt dừa đó mình không có nên nấu trước. Nấu mình đi hâm lại nhiều lần thì nó sẽ không còn cái vị béo. Và cuối cùng mình sẽ cho 50g tương kim hương vào. Khuấy đều lên là mình có thể múc ra tô được rồi. Rất là thơm luôn. Và mình nếm cái vị nó sẽ béo nè, đậm đà, ngon lắm luôn. Thì như Diễm nói đó, món lạc xá này mình có thể ăn chung với mì nè, với bún nè, hoặc có thể cơm luôn cũng được. Mì thì hôm nay Diễm dùng cái hiệu này cho nó tiện, nó giống như mì gói vậy đó. Khi ăn thì mình bắt một cái nồi nước sôi và mình trụng mì này trong khoảng thời gian 4 phút là mì nó mềm ngon. Diễm cũng đã ăn thử chung với bún cũng ngon luôn. Và có cách là mình trộn chung hai loại, tức là mì này với lại bún gạo nữa. Thì mình thích nha. Tiếp theo mình sẽ cho rau muống mình đã trần sơ vào và giá luôn nha. Giá thì mình cũng trụng. Mình để kế bên rau muống nè. Rồi mình cho tôm, 2 con tôm.
Tiếp theo mình sẽ cho chả cá viên, chả cá miếng ha. Rồi mình cho đậu hũ nè. Rồi mình múc thêm vài cái con vẹm đó mình cho lên trên luôn. Rồi mình chan nước lèo. Nước lèo này thì mình chan nó vừa đủ ha, vừa xăm xắp thôi chứ không có chan nhiều. Rắc thêm một ít hành phi, vậy là mình đã nấu xong lạc xá rồi. Lạc xá nấu đạt là cái nước nó có một cái độ sánh và cái màu vàng cam như vậy. Khi ăn thì vừa thơm vừa đậm đà và cay nhẹ, rất là phù hợp với thời tiết mát lạnh luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được lạc xá thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.